Giun đũa là loại ký sinh trùng, chúng gây ra tác hại nhanh trên bò bê, gây ra bệnh giun đũa ở bò bê. Đây là một trong những căn bệnh thường gặp trong chăn nuôi, gây ảnh hưởng đến sự sinh trưởng và phát triển của bò bê và để lại những hậu quả nặng nề như viêm ruột, tỉa chảy kéo dài, suy dinh dưỡng, còi cọc. Hôm nay, Dr. Vet sẽ cùng bà con chăn nuôi tìm hiểu về cách phòng trị bệnh giun đũa ở bò bê. Về nguyên nhân gây bệnh, bệnh do giun đũa Toxocara, sống ký sinh trong tá tràng của bê gây ra. Bệnh lây nhiễm qua đường tiêu hóa do bê nuốt phải trứng giun, hoặc có thể nhiễm từ mẹ qua nhau thai từ khi còn là bào thai. Cơ chế sinh bệnh như sau. Khi trứng giun vào trong đường tiêu hóa của bê, chúng phát triển thành ấu trùng. Trong thời kỳ ấu trùng, giun đũa di hành và gây tổn thương các cơ quan như gan, phổi. Khi giun trưởng thành, chúng sống ký sinh tại ruột non và với số lượng lớn có thể vít chặt ruột, làm tắc ruột, có khi giun chui cả vào ống mật. Giun hút các chất dinh dưỡng của vật chủ, đồng thời tiết ra các độc tố làm cho bê bị trúng độc, tỉa chảy và gầy sút rất nhanh. Bệnh thường xảy ra ở bê dưới 2 tháng tuổi, bò trưởng thành không nhiễm do có sự đề kháng tự nhiên. Về triệu chứng nhiễm bệnh, bê bị bệnh có dáng điệu lù đù, chậm chạp, đầu cuối, lưng cong, đuôi cụp, bụng to, lông xù. Đôi lúc bê bệnh bỏ bú, không muốn bú và nằm một chỗ. Trường hợp bệnh nặng, con vật bỏ ăn, nằm một chỗ, gầy rạc, thở yếu, hơi thở hôi thối, mắt lờ đờ, chảy nước mắt có nhử. Mũi khô, sốt, thân nhiệt có thể lên đến 40 đến 41 độ C, có con đau bụng, nằm ngửa giãy giụa. Lúc mới nhiễm bệnh, phân bê lổn nhổn, hơi táo, từ màu đen chuyển sang màu vàng xám, đặc sền sệt, rồi ngã sang màu trắng và lỏng dần, mùi tanh khắm và rất thối. Con vật có thể ỉa vọt cần câu, phân dính ở khủ chân, xung quanh hậu môn. Con vật gầy sút rất nhanh và có thể chết. Bệnh có thể kéo dài từ 5 đến 48 ngày và thường chết sau 7 đến 16 ngày phát bệnh. Về cách điều trị, đối với bê nghé dưới 2 tháng tuổi khi mắc bệnh, bà con sử dụng phác đồ điều trị với sản phẩm Leva 100 kết hợp với sản phẩm trợ sức Butasan 100. Sau 1 tháng tiêm lặp lại lần 2 để chống tái nhiễm. Đối với bê nghé trên 2 tháng tuổi, bà con có thể sử dụng sản phẩm Intermectin hoặc Intermectin Super tiêm dưới da để đồng thời tiêu diệt các loại ngoại ký sinh trùng khác như ve, giận. Kết hợp dùng các thuốc trợ sức như Introvit hoặc Butasan 100 hay Butavit 100. Về cách phòng bệnh, từ những nguyên nhân gây ra bệnh giun đũa ở bò bê, bà con cũng cần thực hiện các phương pháp để phòng bệnh cho bò bê. Một số phương pháp để giảm nguy cơ mắc bệnh như sau. Cần giữ vệ sinh chuồng trại, định kỳ sử dụng sản phẩm Deson Super hoặc Ionina còng để phun sát trùng, tiêu độc chuồng trại, gom phân trâu bò để ủ nhằm tận dụng nhiệt độ cao khi ủ, làm mất hiệu lực gây bệnh của trứng và ấu trùng giun đũa. Chú ý vệ sinh khi chăn thả, tránh các bãi chăn ẩm thấp, nhiều chất thải của trâu bò. Tẩy giun định kỳ cho trâu bò mẹ để đề phòng bê nghé nhiễm giun qua nhau thai và chủ động phòng bệnh cho bê bò sau khi đẻ bằng các loại thuốc trên theo liều lượng hướng dẫn trên bao bì của nhà sản xuất. Với những thông tin trên, Dr. Vet hy vọng bà con đã hiểu rõ hơn về bệnh giun đũa ở bò bê để có được hướng dẫn phòng bệnh cũng như phương pháp điều trị thích hợp và kịp thời nếu đàn bò bê nhiễm bệnh để hạn chế được tối đa những ảnh hưởng đến hiệu suất chăn nuôi. Chúc bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại.